Welcome to my video. Today, I'll take you to explore an isolated home, hidden deep within the mountains and forests, where every step reveals a story, both intriguing and mysterious. This morning, while thick mist still covered the mountains, I began my journey toward an isolated home, a place far removed from the town centre. A narrow path leads deeper into the valley. Along the way, large stone slabs line the trail, making the journey feel rugged and dangerous. We walk through a lush green cornfield. Water droplets still resting on each leaf. Mist blankets the mountains and forests. Gentle breezes glide past, as if whispering a quiet message. Walking a little farther, the gentle sound of flowing water begins to rise. A clear stream appears. Before us its quiet current, reflecting the silvery tones of the misty morning, making the entire scene feel even more ethereal. And then, as the mist slowly fades, the place I came searching for gradually reveals itself. In front of the modest house lies the family's field, stretching out in quiet stillness, as if holding the breath of a simple life amid the mountains and forests. Today, I invite you to step into this journey with me, to explore this isolated home and the story that nature has carefully kept hidden. Khỏe chứ không à? Khỏe, em gái. Mình ông nhà thế à? Nhà đó mà. Nói chi á? Cháu đi chơi mà. Con đem xuống làm chi? Ông đang làm cái gì đây? Đấy, định bỏ cái đi cho ăn con gà. Sao lại có quà xuống cho bác, cho ông? Chó này không phải gì chứ ông? Bà về giờ lấy cỏ bò về giờ. Bà lấy cỏ bò về rồi. Xuống lấy cỏ bò. Lấy cỏ bò thôi. Về nhà. Hôm nay có hay đi đánh cá không? Đấy. Thế có chài kìa. Quà đi được cân rưỡi. Được cân rưỡi à? Nhiều nhở? Cân rưỡi còn cá ngon đây. Cá gì ấy bà? Cháu quay chơi đâu mà ông à. Quay đâu mà có chi đâu đi quay à. Cá ngon là cái loại con cá trên đây gọi con cá khỉnh ấy. Ông làm cái này để cho con gà ăn. Đấy, con gà ăn không vẫn lại cứ. Ông thử làm cho cháu xem nhá. Làm thế nào? Đi làm thế nào mà để cho nó ăn này. Chi bỏ vào đó buộc dây vào đây thôi mà có chi đâu. Dễ dàng thôi mà có chi đâu. Đấy muốn chơi nữa chứ. Đấy. Thấy sủa nhưng hắn không làm gì cho ai cả. Con chó này. Hay sủa người lắm nhưng hắn không việc gì. Let's walk up and visit this house to see what interesting things are hidden inside and what quiet stories are waiting in the middle of the mountains. Dù có mấy chỉ có mấy quan nhỏ nhỏ đó thôi mà. Nhựa thôi.
Ông có mấy con đây, chim á? Chim á? Dạ. Chim có 3 con đây đó mà, mấy con chim cù đấy mà. Mấy con kia lại mới cả. Cù chỉ con đi rồi. Ông đây thầy bố trước bố ở đây nhưng bây giờ bố anh chết, cuối cùng lại ông lại xuống. Thế ông xuống 20 năm rồi. Mày già là trên đấy chứ. Trên 20 năm rồi. Trên đấy chứ. À dạ, lâu phết nhỉ. Bữa trước anh làm cái nhà cây bằng luồng bằng nền. Bây giờ lại cuối cùng lại sang cây xoan. Cùng anh mục anh phải làm cái này hình như là ba cái lều này rồi. Xuống đây xuống đây bị mấy cái ao nữa tầm khoảng năm sau nữa. Dạ. Ra cá ngoài kia. Cái lưới này là ông đánh cá ngoài ở dưới suối. Nhiều lắm nhỉ. Cá ở đây Cũng không có mấy. Ít lắm. Hút thuốc. Dạ cái dàn này. Cái dàn nó trước anh bỏ giả sử như bỏ sắn hoặc là mình phơi cái chi đó mà. Cái chi đâu. Đây. Sắn các bếp nhỉ. Đây, cái giỏ đi bắt cá nhỉ ông nhỉ? Đấy. Bắt cá đây. Con dao. Dao của ông. Dao. Dao ông tự làm à? Bữa trước anh làm sửa nhà nhưng bây giờ anh bị người ta bắt. Cái đây là cái súng bắn cá không? Đấy. Súng bắn cá. Dùng để đi bắn cá. Dạ, trường hợp hắn không ăn. Tivi ngày xưa. Ngày xưa. Nhưng mà chắc hỏng rồi chứ nhỉ ông nhỉ? Đâu? Vẫn dùng được à? Còn xem chứ lại. Lấy có bò thôi. Cuối cùng là phải về nhà. Đi nhà con lớn con chót chứ. Mình mùa nào có chọi được không? Hay là mùa sau? Mùa nào cũng chọi được cả. Nếu nó nhiều lắm ở trên rừng à? Không, cũng chả nhiều mấy nhưng cũng có. Mày ra thì chục quan trở xuống rồi mà. Dạ. Chọi chơi, chọi về ăn đó mà. Ông cũng có 3 con chim chọi này. Đâu, con mấy con mới. Nó chưa biết chọi à? Chưa, mới. Còn đấy đang cụt đuôi đó. Surrounding the house are familiar animals and simple farming tools. They stand quietly in place, a gentle reminder of a humble way of life, where people live closely connected to the land and to nature each day. The trees here grow lush and healthy, their branches stretching wide, heavy with ripening fruit. In the peaceful mountains, life reveals itself in abundance, steady and enduring, through every tree and every small garden. Cái cuồng nước này là ông làm lâu chưa ông? Cái này anh làm lâu rồi nhưng có mấy cái đấy chứ. Dạ. Không có...
This is how the people here bring water from low ground to higher land, quietly working against the usual rules of nature. From a deep stream in the valley below, water is guided upward to ponds and fields, sustaining irrigation and daily life. A simple solution, yet one filled with ingenuity. What do you think? Đâu, làm cái này anh quen làm đến tầm khoảng độ 3-4 ngày thôi mà. To make this possible requires great effort. It takes skill in every step, and at times, the help of another person, so the work can be done. Mình ông làm 3-4 ngày rồi. The creaking sound of the water wheel echoes day and night, carrying through the quiet mountains, blending with the wind and the flowing stream. It creates a rhythm all its own, bringing the landscape to life in a way that feels both unique and timeless. Kia họ cũng đắp à? Có chứ. Ở bên kia anh đang sâu đang ấy chưa đáp được. Nếu mà cạn bên này là ông đắp bên kia này, nó qua bên này. Nó lại xuống nước bên đi. Thoải mái nhỉ. Không qua được mấy cái khe nước đấy. Thầy nó thích lắm. Cùng táo. Con đó phải tầm nhìn thế này không phải cân 2 cân rồi đấy. Đâu. Có bạn bè sang lại về không đấy. Here, people mostly cook with firewood. Living deep in the forest, wood is easy to find. Just a few steps away, and there is already enough for the day. The crackling fire is not only for cooking, but also for warming a simple way of life. One that has lived in harmony with the forest for generations. Life here flows quietly and peacefully. In the stillness of the mountains, the old woman slowly gathers food for the fish. Each movement calm and familiar, shaped by years of living close to nature. Later, she sits down to chop food for the cows. Simple daily tasks, repeated day after day, yet carrying the rhythm of a life deeply connected to the land. Cái lá này không phải cắt cỏ, đây là cái lá rừng mà nhỏ bà nhỏ. Mỗi cái bữa nhà mình cài quả thế. Nước lúa nó lên nó chảy nó chết hết rồi. Life here follows a self-sustaining circle. They raise livestock to provide fertilizer for the fields.
nourishing crops through each season. And when needed, the meat is prepared to improve daily meals, a simple way of living, where people, land, and nature remain closely connected. Chào rồi. Dạ. Ổn không ông à? Không ổn nữa. Này đúng là giang thật. Mấy ông trên kia. Hớt tay trên rồi. Today, they went down to the stream to catch fish. It was a fortunate day, as I had the chance to enjoy fresh fish. Taken straight from the clear water, the weather was cold. Yet, they still plunged into the icy stream, swift and skillful, moving like otters in the heart of the forest. The animals here feel incredibly close. They are not just livestock, but a natural part of everyday life, familiar, gentle, and quietly connected to the people who live among the mountains. The weather is quite cold, so after coming up from the stream, they prepare a fire in advance. A small flame flickers by the water's edge, warming their cold, wet bodies and pushing away the chill that drifts through the mountains. Lạnh quá nhỉ. Lạnh quá. Không đưa cá được. Lại càng lạnh hơn. Lại càng lạnh hơn mọi hôm. Được Đưa cá liền nhậu đi thôi anh em ơi. Even though they caught only a few fish, and the weather was quite cold, they were still smiling and cheerful. By the chilly stream, in the quiet mountains, joy does not come from what is gained, but from the way they share the moment, and welcome the day together. Con gà thiến mà ăn. Cái này mua Lạnh lắm nhỉ? tôi thôi bên cái là ao thôi. Đi được mấy tháng rồi chứ. Bữa mới về được 2-3 đêm này thôi mà. Hôm này thôi mà. Anh dạo này còn hay đi chơi chưa? Có mà. Thân cú à? Hôm nay ra dưới tăng nào? Hôm nay là không được cá to mấy nhỉ ông nhỉ? Không. Ăn đắng cũng được. Kia cũng được. Được ra được. Xem luôn. Truyền hình luôn, cho các người được truyền hình luôn, còn lên cao cao được không anh? Đây Mọi người nhá, cá đặc sản đây nhá. Thì hôm nay không may mắn không được nhiều thì có vài con ăn thử thôi. Y đặt cái nỏ, y ngất cái nỏ thì mua. Có được con không? Chưa có như cục khén mà khấn mà muốn ngơ đấy. Còn như sọc sâm nuôi nên có ốc con là phần đầu tư có mai cục quốc còn mà xong con nó tóm cho nó ăn mà. nướng nha tí lại sinh hoạt với anh em nhá. Dạ. Quay nhá, rồi lại cùng uống một mà cùng ngồi một mâm lại quay tiếp. Cho xin quay. Ngàn đâm cây đó. Cây cho ngàn. Không đâu. Ăn bia sữa. Ăn bia sữa.
Mong cũng ăn ngày ngày rồi. Bắt sấy cho người bắt khinh này. Có xem nhá. Now, let's take a look at the result of a day by the stream and follow them as these fresh fish are prepared. Simple and rustic, yet full of the flavors of the mountains. Người là khách nhà chụp ba sau tô nơi nhá này tứ mới nổ. Mày đóng rồi đừng muốn chơi nha. Mà mày năm. Mà mày. Lung tăng bưng lung lắm mua đồ đó không? Mày ông quan nữa nhỉ? Giờ ông mời người. Mà. À. Ông nuôi Nuôi ở nhà thôi. à, Nhà còn hơn 50 con. à vịt à bà? À. Em từ hồi bị dây chằng thì cũng được hơn 2 tháng rồi. Dám dây chằng. Em bị sinh nhất nó. Bố là gì? Là bố. Đừng là bác khí. Cái xe là cái nào bác cũng lâu tao không muốn kia đúng không? À phải đưa để lồng trong con. Cái thủ. Vừa sắp gần mứ rồi. Bốc cứ cho kiên cái tút nó bỏ nhận. Dễ với mà. Xì vào đâu xì Mà mày năm. Lồng cho cái. Mà mày. Lung tăng bưng lung lắm mua đồ đó không? Để ông quan nữa nhé. Để ông mưa lên. Mà. Xuống chơi mấy khi Liên hoan. không phải là liên hoan. Đen. Ta rồi. Nếu mới là sau tôi vậy? Mất. Qua khăn đã sửa trừ đó. Ở đây hít vào đây. Vú bộ. Ôi, hít vào. Con đó là con cá trôi à nhỉ? Đó là cá ao rồi. Ao già. Cái loại đi mới đắt tiền này. À. 250 một cân mà không có mà bán này. Thì em nổ tưởng là người ta vào xuống đây có mà chết á. Ý nhà mình bảo rồi. Bình thường hay không bình thường nhưng chở qua bên kia anh nghe. Mấy cái thằng con đây. Ở đây cứ chặn lò, không ăn trộm ăn cắp gì cả. Mồi đang mắt thì kiếm ăn đã. Quen hít. Bao giờ là câu cá nướng đó. They treated me as an honored guest. So, even with a simple way of life, they prepared a little extra food, a small gesture, yet one filled with sincerity and the warm hospitality of the mountains. Cũng tiện nhờ cô nhờ. Hả? Cũng tiện nhờ, có cái suối này nhờ. Công nhận tiện đấy. Cái tay của làm mà. Gà này nuôi lâu rồi đúng không? Nuôi lâu rồi nhưng mà không có lớn đâu gà này. Cái gà gì của mình nó chỉ thế thôi. Cái này nó cứ u thế này nhờ. Uống nước này. Nó đi làm ngoài Hà Nội đấy.
bà chỉ có 2 đứa con rồi. Đứa con gái đấy đi lấy chồng rồi. Nó đi làm ngoài Hà Nội đấy. Đó rồi. Cô không quen, không bán được đâu. Có một cô ở trong làng lấy cho cả cho mà. À. Cô không quen, không bán được đâu. Có một cô ở trong bữa nó không có ai rồi, về rồi. Chỉ mới về được 2-3 hôm nay thôi. Mai chắc là đi nữa. Điện rồi. Múc được 1 ký thôi. Cho quẩy cái cô múc nước này nó đặc biệt quá thế này. Bây giờ. Mình là có điện đúng không? Có chưa? À. Có nhưng ăn mất điện mà. À. Đấy có điện lưới bên nàng cà lên nè. Dạ. Vẫn có điện lưới chứ. Cưa mì chính. Cháu có biết nói tiếng Thái không? Cháu chịu rồi bà ơi. Cháu không học được nhá. Không, nhưng mà không biết nói tiếng Thái à? Không, mày già cũng nghe được tí nhỉ? Nghe được có mỗi ăn sáng, ăn chiều, ăn tối thôi. Kế đấy. Chỉ có mình cái đó là ông bà hay gọi. Kế đấy. Lầu len với lầu cái gì? Nó lên là po là ngay. Lên po ngay. Cháu chỉ biết thế thôi. Kế quá. Sườn đi lại thôi. Nghĩ kênh. Cho là khoảng 3 cân để đồ số lâu nè. Ba tăng đâu. Ba tăng tôi đi là sao nào. Lâu thì cũng lâu khí mình. Thì cha nó mà nó cuốn nhau hẳn tăng lâu cái chút mừng nó hía cho bóng thì hía mình thanh. Ba ngoài đi nó có nó. Này các cô cứ chỉ hoàn thế này. Còn nữa. Nó sửa hữu làm gì mình sửa được kia nó con kinh. Thì mưa ao xe đó họ phải. Ui, Cay quá. để nhằm phục vai nào. Phục có diêm gian máy thì thành thành quảng đây. Chưa biết chưa không vai cá nắn nó. Câu nó. Câu cô. Chứ nó ăn diêm raมันhợp đồng này đến khi nào nó quen. Cắn khứa cả ba mưa cắn phó kèn. Dùng diêm gian máy. Này nó thấy nhận xe máy có xe. Vậy nữa cắn mà cho to đi 10 năm đến nọ. Khát tôi bữa vui có quả. Nó khát tôi bữa vui có. Ra nỉ mà nỉ phải dùng cái cầu ba trang ba bác hư. Ta tính cửa của máy có lấy gạt. Đặt xuống. Nó hê mà. Rồi ở đấy được quá. After spending some time exploring the scenery around here, we returned to find that the fish was ready. We gathered around the fire, shared the simple meal together, and slowly exchanged everyday stories. In the peaceful embrace of the mountains, Người làm cũng bẩn, người quay cũng bẩn. Không cảm thôi. Mình vô rơm đây. Cơn tháo nó. Cơn mắn nó. Thôi thằng Vượng, bọn nó còn đi bắn mà đúng không?
Nó còn đi bán cá mà. A simple meal, yet filled with the heartfelt warmth of the mountains. Nothing fancy, nothing extra, just a quiet warmth, shared through each dish, and every story told together. Bây giờ nhưng mà chăm rồi. Kiếm mấy cái ly hình như đấy. Hình như mấy con rủ chứ. Từ bến phà vô kệ thiếu vựa cũng không lo đấy chứ. Người ta vẫn cho ăn, vẫn mời đồng hoàng tử tế chứ. Dân mình à. Kiểu quý khách. People talk to each other in their local language. I don't understand every word they say, but somehow I find it truly fascinating. Đây là đặc tên thường gọi của tên đây là cá khẹt. Biệt danh dái cá để mua đây. Apa yang buat seperti ini? Tôi đấy. Lo pa khinh gạo pa nè. Hello. Ai da. Xui. Từ từ chứ, để tao ăn trước. Rồi, vào việc. Nó xem có chén đâu rồi. Dẹp tôi ơi là không biết rất rõ. Dẹp sẽ được. Đeo thối được rồi. Không. Chứ khỏe không? Làm đi. Nhắm một nhá. Nắm cái đi đấy, nắm cái đi này. Nhằm này cái kia làm nó thành nọ. Chưa nha, tí nha. Dạ. Kỳ đấy bay cả tay ra. Cho cháu thì đẹp. Thơm mông. Sang bên đi. Xem nào, đặc sản này là Phải. đắng ngon này. Bên đây món không đắng Em là thích cái đắng cơ. Thì đắng bên đấy. À, Cứ thử coi. ngon rồi đấy. Đấy. Nó ngọt nhỉ? Ăn ngọt nó không tanh như cao. Ừ. Nhưng mà rượu phải uống hết nhá. Ly nào ra ly đấy nhá. Đó rượu nha. Xuống đây cái đấy. Phong tục tiến đi. Cho nó vui. Cho xin một cái lá đu đủ ấy. Đủ. Đúng không anh? Ôi, anh lại thích cái đắng cơ. Vừa đắng vừa thuốc. Đó là chén uống rượu thuốc. Hắn chính được thuốc. Cái thuốc hắn cồn chính lắm. Có bò hoặc là rau này. Ăn đi. Chung là hỗ trợ nhau nhỉ. Đang đi đánh lưới với cậu thì cũng phải mang điếu đi chứ. Xong lại thì ăn đấy không? Gần ăn thì không có xương cái đó. Nhìn như tai được. Tôi nói giống đi thì tai thì. Đừng để nhà đó quản đấy. Có hùa có xí nó mạnh trở hả? To hơn. Con to nữa. Dạ. Con đi. Trên trung ương xuống thăm. Đang là cho ngồi như thế này trên trung ương à? Nhà hôm nay lại không có điện. Phải lên tối. Ngồi trên này mới được hỗ trợ nhà ở. Mấy hôm nay điên à. Có nhà cho con ngồi trên nhà mà ăn. Quần cho một đấy. Đó tay quần mình Bà đi lấy cỏ bò à? bà đi Quý ao mưa đây nọ. phát cổ mấy cây bụi kia đây này. À, vườn nhà mình như đây. Không có ngồi. Cây chéo nhá. Dạ, cháu chào bà. Để cùng uống cùng ở cùng về chứ ai làm thế. Đang định cảm ơn đầu bếp cái. Đó không có. Cứ thế là tiến hành liên tục hết lúc nào ta nghỉ.
tóm lại ở đây cũng phải là không phải làng kia vô ạ. giống như thằng như bao nhà luôn Đấy. người hay nói Kể ra đến cơm bữa đi. không cho ăn nó tự tìm ăn đấy chứ có hôm mà. Có ngày say rượu quên cho ăn thật đấy. Một say rượu hoặc là ông đi đâu ăn quên ăn nó về kiếm chồng. ăn mà có không quyền kệ có tự ra ngoài kiếm ăn đó Quen được cái gà đấy á. Đúng măng chua đặc sản. Ngon thật. Sẵn chứ. Không giống cái gà đần. Nên không nên ăn. À. Chính nó. Ăn kiêng. thần kinh mà Kinh. Nhưng cho ăn một miếng rồi ngon quá. nhưng mà cũng cái gì cũng kiêng Rồi cái nào ngoan cứ ăn mẹ rồi còn ăn tí lại không được ăn lại cái hát này bên ra sò này hát được hát tin nữa tao tin hát ta hưởng này thì ra xuống ngã xong rồi không có tớ nàoมันเด้อมีเห็นเด้อกันมันบ่มีเด้อคุยมึงล่ะ tao về ăn tới hàng ป้านี่เด้อกินบ่มีโตเต้ากันมันบ่เด้อเด้อ nó đi hết nè tại hết nói tốt được con người ra bác quạt đến quạt chùa nhưng sẽ mất long tìm mà Người cá này ngon. tính tới đây nọ ta về ăn nó về nọ ngọt thịt lắm bởi cũng vì ngọt ngọt như là người nhỏ trẻ con nó ăn ăn nhiều nhiều xương nhiều ăn một không ba ăn. học dẹp cay Nói chung là ăn nhiều hôm rằm thì con trẻ thằng con này học nó bay dễ. bay phải ra cái này có dồn Nếu về như phải anh thì hay đi thả lưới con trời Dạ. cái này thì nha. không bao giờ thiếu. cái này Nhưng nha mà cắt ra ba từng khẩu khúc nữa là từng không khúc ăn. rồi lại ốt Cứ vô ăn cá to rồi lại ốt vào bây lựa đi cái đã rồi lại nếu ăn hơi cháy cháy cái mình thả ốt lưới đấy trên, rồi lại mình con Sơn, con mình Hóa đổ Giáp Lào. mình đổ ngon bờ thơm đấy chứ cá này à Cái này nhưng ngon. tốt mà. nhất là đường thiến đi À. đường thiến thì hắn lại Mất cái ngọt đi nhỉ? hắn mất cái gọi là cái Chất đắng cái này. pỉa Là nó đường vượng tiếp tục thì Đâu. nó không mất giá ngay phải nhanh lên cho nên đã nướng phải nướng toàn tính nên thì ai thích ăn chỗ nào thì ăn đấy cá đi muốn ăn đắng ví dụ canh với mà hôm được rồi mọi hôm thì ví dụ cứ đi đâu hết thời gian Chỗ này có bị lan đá không ông? không ngày xưa rồi cho nên mới có đây này ngày xưa rồi nhưng bây giờ cái toàn không đất còn của anh em trong nhà ấy Ở đây ví dụ như là cho người mà đi thích con tính qua cho rẻ cứ chết khỏi ra tay tính bằng chùa cũng hái mấy gốc này về làm đấy thôi mà bằng đồ chưa nói định tính không Mấy cây là luồng nhà mình à, đằng sau này không? đường nhà mình á À. cho nên mấy mét đây lâu mà có mấy đâu thêm cái chạp nếu không dỡ cái mấy cái bờ ruộng này cái sửa ruộng này thì xuống làm chi dỡ ruộng Đằng sau này đá cả thôi nhỉ ông nhỉ? đã cả chỉ lấy cỏ bò thôi còn cái khác không làm được việc chi ta làm Suối luôn cái tí đảo ăn nước nước trôi chứ ta làm luôn cái đảo này đó ta là tí ăn nước dâng lên nó trôi không nhưng mà nghe dự báo thời tiết mình vào bờ chứ không. khoanh vùng vào rồi và đánh khoanh tài. vùng vào Dạ, rồi khoanh vùng. Khoanh vùng. thấy rồi đó thấy chưa Zip từ từ rồi ngã khóa ra rồi hôm sau họ lại đem đi tù luôn đấy sướng chưa cái đi không tù Không nên không bỏ thuốc lào đi là vừa mắt yếu rồi bỏ thuốc lào dần là vừa Thế nhỉ ông nhỉ? nó ly nhỉ. một bữa phải làm cạn như nào chết chồng á Dạ? đám nào chết chồng là giới thiệu cho thằng cháu đi phải đi thôi Thế là ngày mai là đi làm à? mai em đi làm đi làm đi chén tình cảm đi em mới trong có tu về đấy À. Thank you for spending your time sharing this quiet mountain life with me. If you enjoy stories like this, please follow the channel. See you again on the next journey.